Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn dao Victorinox của Thụy Sĩ có mã là 5550320. Dao được đựng trong vỏ nhựa trắng trong, nhìn chuyên nghiệp. Dao này có lưỡi dài 20 cm và tổng chiều dài nguyên cây là 33 cm và có khối lượng 140g. Bây giờ mình sẽ tháo ra cho các bạn coi. Thì các bạn thấy trên dao có ghi mã số này 5550320 và có chữ NSF. Có chữ Victorinox. Dao được làm bằng thép không rỉ X55 CR MO14 và có độ cứng là HGC 56. Cán nhựa đen, kháng khuẩn, nhám, có chữ Victorinox, đem lại cho người sử dụng cảm giác chắc chắn, không bị tuột tay khi cầm. Tính năng của dao dùng để lóc xương, thái thịt, thích hợp cho các bếp ăn gia đình, quán ăn, nhà hàng, khách sạn, các công ty chế biến thủy sản, thực phẩm.